Vậy là sau một đợt giãn cách rất dài ngày thì tôi vừa có một chuyến ghi hình kéo dài tới 10 ngày liên tiếp và các bạn có thể nhìn thấy một cái sự mệt mỏi trong mắt của tôi rồi. Nhưng mà chắc chắn là chúng ta sẽ không thể bỏ qua món ăn recap vào mỗi cuối tuần được. Và thể theo yêu cầu của rất nhiều anh em thì hôm nay tôi cũng mời đến đây bạn Sam sẽ cùng tôi chia sẻ những thông tin thú vị. Hello, xin chào các bạn, tôi là Sam, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Gear Up. Ngay thông tin đầu tiên và hot nhất tuần qua thì chiếc Kia Sedona 2021 hay còn được gọi với tên mới là Kia Carnival 2021 đã cận kề ngày ra mắt. Người ta không chỉ bàn tán xôn xao về giá cả mà còn về cách gọi SUV nữa. Anh Ken thấy thế nào nhỉ? Có lẽ khoảng 15 năm trở lại đây thì người ta dùng rất là lẫn lộn khái niệm SUV và crossover. Nhưng đây là lần đầu tiên mà tôi thấy người ta dùng lẫn lộn khái niệm MPV và SUV. Thực ra với tôi thì quan điểm của tôi đó là gọi thế nào cũng không quá quan trọng, mà quan trọng là cái giá trị mà các bạn ghi nhận với một mẫu xe nó như thế nào thôi. Nhưng nếu nhất định phải phân định, anh Ken sẽ phân định như thế nào? Cũng rất là khó vì bây giờ người ta thường sử dụng chung nền tảng giữa một chiếc crossover và MPV. Nhưng chúng ta có thể thấy một cách rất tổng quát là như này. Những chiếc crossover thì các bạn sẽ có một cái khoảng sáng gầm xe tương đối lớn so với tỷ lệ kích thước của xe. Bên cạnh đó thì một chiếc MPV các bạn sẽ lại thường thấy nó có một cái khoảng chiều cao từ sàn cho đến trần rất lớn so với kích thước tổng thể của xe nữa. Thế nên gọi một chiếc MPV là crossover thì cũng sẽ không thực sự là quá có ý nghĩa đâu nếu các bạn nghĩ về hình ảnh của hai mẫu xe này. Tôi thì không quá rành về vấn đề này đâu. Nhưng đối với tôi, một chiếc SUV hay crossover sẽ phải là những chiếc xe có vóc dáng thanh thoát nhất định. Ngay cả một chiếc xe khổng lồ như chiếc Escalade thì nó cũng có điều này. Còn những chiếc MPV thì lại mang hơi hướng nặng nề này, rồi là nghiêng về ưu tiên không gian. Các bạn biết về thể hiện quan điểm của mình ở đâu rồi đấy, ngay ở đây này. Và nút like thì không tốn của các bạn quá 1 giây đâu. Và bây giờ chúng ta sẽ đến ngay với thông tin tiếp theo. Toyota Vios bị khai tử ở Ấn Độ. Khác với vị trí ông hoàng ở Việt Nam, người Ấn Độ không hề thích Toyota Vios. Ở đất nước này, Vios có tên là Yaris và vừa bị tuyên bố khai tử cách đây ít ngày. Không chỉ ở Ấn Độ đâu mà Bắc Mỹ người ta cũng không còn thích Yaris nữa. Cụ thể là mẫu xe thực tế là chiếc Mazda 2 hatchback và thay đổi logo thành Toyota thì cũng mới bị khai tử vào tháng 6 năm ngoái. Và ở Ấn Độ thì lại cũng có một câu chuyện rất là kỳ lạ, đó là người ta cực kỳ ưa chuộng những mẫu xe vô cùng ế ẩm ở Việt Nam, ví dụ như chiếc Suzuki Siat hay Suzuki Swift. Còn một điểm khá lạ nữa là chiếc Toyota Vios mới chỉ xuất hiện ở Ấn Độ từ năm 2018. Ngoài một số điểm khác biệt về ngoại hình thì mọi chi tiết khác đều giống hệt phiên bản Vios cho thị trường Đông Nam Á. Ở Ấn Độ người ta lại còn làm một thứ rất kỳ quặc nữa, đó là Toyota họ không từ bỏ phân khúc hạng B mà sắp tới họ sẽ bán chính chiếc Suzuki Siat nhưng rebash và thay cái tên bằng chiếc Toyota Vios hoặc Yaris. Thật là khó hiểu khi mà Suzuki họ đồng ý cho Toyota đổi logo và bán mẫu xe bán chạy hàng đầu của họ. Có thể nói là không chỉ ở Việt Nam mà có lẽ Ấn Độ người ta cũng sẽ rất là chuộng logo, và Suzuki thì rõ ràng là họ vô cùng tự tin vào sức mạnh logo của họ nên mới đồng ý với chiến lược lạ đời này. Tối qua thì ngay trước khi tôi ấn nút public video về chiếc Mazda CX-3 thì tôi đã tưởng tượng ngay ra một loạt những cái comment chê về thiết kế của Mazda nhàm chán. Thực ra thì Mazda có vẻ là họ đã nghe thấy cái than phiền này rồi và họ có một cái kế hoạch sắp tới ra mắt một loạt những chiếc xe tiếp tục là vô cùng giống nhau. Ví dụ như chiếc CX-50 sẽ sử dụng chung nền tảng với CX-30 và Mazda 3. Chiếc CX-60 và CX-80 là một cặp, còn chiếc CX-70 và CX-90 lại là một cặp khác. Và cái chuyện than phiền về việc là nó giống nhau này, nó nhàm chán thì tức là tôi đã chia sẻ khá nhiều rồi trên group này, trên Facebook cá nhân. Nếu các bạn là một thương hiệu xe sang có sức ảnh hưởng lớn thì việc lặp lại thiết kế quá nhiều lần sẽ được coi là duy trì truyền thống. Còn với Mazda thì tất nhiên họ không có sức ảnh hưởng nhiều, thế nên tất nhiên nó sẽ là thiếu tính sáng tạo rồi nhàm chán lặp lại. Tôi thì lại có quan điểm hơi ngược với đám đông, đó là phần lớn anh em mà chê rằng thiết kế của Mazda nhàm chán, họ đều không sử dụng xe của thương hiệu này. Còn những anh em mà đi Mazda thì lại rất thích cái thiết kế đồng nhất. Ok, và phần này thì chắc chắn là tạo ra nhiều tranh cãi rồi nên tôi mời các bạn tiếp tục chia sẻ quan điểm ở phần comment. Lẽ tôi sẽ trực tiếp trao đổi với các bạn về việc là tại sao tôi là một người khá là trung dung, tức là không ưa thích mà cũng không phản đối việc Mazda có một cái thiết kế đồng nhất này. Chúng ta sẽ có ngay một ví dụ không thể kinh điển hơn, đó là những mẫu xe của nhà BMW. Chúng giống nhau ở quá nhiều chi tiết, nhưng BMW mà nên người ta nói đấy là đẹp và cá tính. Rồi, chúng ta sẽ có ngay chiếc 2 series phiên bản Active Tourer hay gọi nôm na là 2 series MPV. Vừa có thế hệ mới và các bạn sẽ thấy tất nhiên là nó quá giống những chiếc BMW khác.
Mẫu xe này ở Việt Nam thì bị người ta hắt hủi đấy, nhưng mà ở thế giới thì doanh số không hề tệ đâu. Chúng ta sẽ thấy ngay những đường nét quen thuộc của BMW trên chiếc 2 Series này. Ví dụ như là lưới tản nhiệt khổng lồ này, hay là đèn chiếu sáng nhỏ đặt trong viền đay lái góc cạnh, đèn hậu một nét to dày và kể cả là cái khe gió ở cản trước nữa. Và các bạn cũng sẽ thấy những cái hình ảnh rất là quen thuộc của chiếc BMW iX xuất hiện ở tay nắm cửa, thiết kế hông xe hay thiết kế yên ngựa của chiếc 2 Series Active Tourer 2022. Tuy vậy thì tôi lại cực kỳ đánh giá cao thiết kế nội thất của mẫu xe này. Các bạn sẽ nhận ra tính bảo tồn, tức là nó rất đặc thù BMW nhưng không thể phủ nhận được những đường nét rất mới mẻ và đẹp mắt của nó. Tuy nhiên mẫu xe này chúng ta sẽ chỉ xem cho vui thôi, vì chắc chắn là nhà phân phối Thaco vẫn còn đang sợ đợt xả hàng mãi chưa hết. 2 Series 2022 sẽ khó có cơ hội tái xuất hiện ở thị trường trong nước. Ở phần cuối video này chúng ta sẽ dành ít giây cho công nghệ. GM vừa tuyên bố họ sẽ đưa lên chiếc S-Class 2023 hệ thống hỗ trợ tự lái tiếp theo mang tên là Ultra Cruise với khả năng xử lý 95% tình huống giao thông ở các đường công cộng tại Mỹ. Hệ thống này khá là thú vị, nó có thể làm được rất nhiều thứ, ví dụ như là xử lý các cái biển báo tốc độ, tự động đi theo tuyến đường định trước, có khả năng rẽ, khả năng chuyển làn, xử lý các vật cản, tự động đỗ xe. Mặc dù nó là một tính năng cao cấp hơn nhưng thực ra nó vẫn giống Super Cruise ở chỗ nó chỉ là khả năng tự động lái ở level 2 thôi. Tức là nó vẫn đòi hỏi người lái chú ý và can thiệp khi cần thiết. Và tuần sau thì chúng ta có thể sẽ có một video rất nhanh với chiếc Toyota Land Cruiser LC300, một mẫu xe cực kỳ khó tìm và chúng tôi đã tìm được để quay video cho anh em xem. Đừng quên ấn nút đăng ký để theo dõi video thú vị này và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.